Hãng xe điện Baojun của Trung Quốc vừa giới thiệu mẫu xe điện nhỏ gọn nhưng mang phong cách địa hình bụi bặm có tên gọi Z. Baojun dép được dự đoán sẽ có màn ra mắt chính thức tại triển lãm ô tô Thượng Hải 2023, vào tháng 4 tới đây và đến tháng 5, xe được giới thiệu ở Trung Quốc. Khi được giới thiệu dưới dạng concept, mẫu xe này mang thương hiệu Kiwi, nhưng có vẻ như Baojun đã thay đổi kế hoạch, tiếp tục dùng thương hiệu Baojun. Theo Car News China, tên gọi của mẫu xe điện này trong tiếng Trung Quốc là Z dép có kích thước rất nhỏ gọn, dài 3.381mm, rộng 1.685mm, cao 1.721mm. So sánh với mẫu SUV nhỏ gọn chạy động cơ xăng là Suzuki Jimny, mẫu xe điện của Trung Quốc, ngắn hơn tới 214mm nhưng có chiều cao và bề ngang tương đương Jimny. Bao dùn dép trông rất giống với bản concept, chỉ có một số đặc điểm được làm nhỏ lại. Hình dáng vuông vắn, hóc bánh xe nổi khối, cản va hầm hố chắn như một chiếc xe địa hình chiếc xe còn có sẵn giá nóc cho những hành trình dài. Tuy nhiên, vành xe lại nhỏ như một chiếc xe đô thị. Các chi tiết thú vị khác bao gồm hệ thống chiếu sáng LED hiện đại, đặc biệt đèn hậu được tạo hình khá liền lạc với nhau, đèn LED định vị ban ngày khá ca tính. Bao dùn dép không có lốp dự phòng nhưng nhà sản xuất tạo hình mô phỏng chi tiết này. Bao Jun, một thương hiệu con của liên doanh xa XGM, và linh hiện nhà sản xuất chưa chính thức công bố thông số kỹ thuật. Tuy nhiên, hầu hết thông số xe đã được tiết lộ bởi hồ sơ của Bộ Công nghiệp và Công nghệ Trung Quốc. Theo đó, bao dùn dép có một động cơ điện duy nhất sản sinh công suất 67 mã lực, mô men xoắn 140 Nm, chuyển lực tới trục sau và cho phép đạt tốc độ tối đa 100 km h Trong tương lai, sẽ có thêm một phiên bản mạnh mẽ hơn với động cơ điện kép và hệ dẫn động bốn bánh. Đối với phạm vi hoạt động, pin lithium iron phosphate hoạt động tốt với quãng đường đủ 303 km được đo theo tiêu chuẩn. Ở Trung Quốc, mẫu xe điện nhỏ gọn Huling Mini đang là mẫu xe điện bán chạy nhất ở Trung Quốc. Do đó, mẫu xe cùng nhà bao Junzep hứa hẹn thu hút được nhiều sự quan tâm của khách hàng.